Hôm nay tôi được tin tức mới nhất. Tiến sĩ Mã Tư Xương sẽ ở quảng trường Giang Nam tổ chức họp báo về ánh sáng khoa học kỹ thuật. Trong những năm gần đây, ở hầu hết các khu vực trên cả nước đã xảy ra vấn đề ô nhiễm khói mù nghiêm trọng. Thời tiết sương mù đã khiến chất lượng không khí giảm sụt, ảnh hưởng tới môi trường sinh thái. Khi hít phải các hạt sương mù có thể gây ra các bệnh về đường hô hấp, tăng nguy cơ gây ung thư, gây hại cho sức khỏe của con người, ảnh hưởng đến việc đi lại hàng ngày, gây ra tai nạn ở nơi công cộng. Của mình. Ôi Thượng Đế, Chúa thật nghịch ngợm, đã để cho anh ở trong đám người đông đúc mà gặp được một người đặc biệt như em. Tình yêu đích thực chỉ toàn là dối lừa thôi. Người mới tới mau chóng thay đồ xuống nước đi. Đẹp trai. Hiểu nhầm rồi. Khoảng cách 531,47 mét. Cô bé trà sữa 80, 65. Cẩn thận. Có phải chúng ta có thể làm một số chuyện có chút lãng mạn không nhỉ? Em xem anh có giống với hoàng tử ếch không? Em, tôi uống cái quái gì vậy, hả? Cô là ai, hả? Bà cô tổ, tôi đâu có đắc tội với cô. Đừng thả tay ra, vì đông đảo nữ giới. Đi đi. Đánh cho tôi, đánh giống như tôi thế này. Đánh cho tôi, lên. Anh là người mới tới, anh lên trước đi. Chờ chút, ông chủ đang chơi vui lắm, tránh ra. Đừng đánh nữa.
Mày còn dám đổ bộ à? Mày tưởng mày là Normandy sao? Lên cầu. Không được chạy. Mọi người đã nhìn thấy chưa? Từng cảnh quay rung động lòng người. Hôm nay tôi ở đây tự hào nói với mọi người, Mã Tư Xương tôi thành quả nghiên cứu nhiều năm ánh sáng khoa học kỹ thuật, không lâu sau này sẽ có đột phá lớn. Dừng lại. Tránh ra, tránh ra. Đừng qua đây. Đứng lại. Xem mày chạy đi đâu. Nhà khoa học nhỏ, đêm nay em sẽ khiến cho anh trở thành một vương giả đích thực, để xem anh thoát khỏi lòng bàn tay em bằng cách nào. Cứu mạng! Michael, cứu mạng! Michael! Michael, cứu mạng! Cứu mạng! Michael! Có chuyện gì? Cứu mạng ai? Cứu mạng của em. Ngày nào anh cũng bận rộn với đám cây nhỏ bé đó. Trước mặt anh là một bông hoa sắp bị héo úa rồi. Anh còn phải đi làm việc. Ngày nào anh cũng nói như thế. Anh đối với em, trong xuân hạ thu đông chỉ là mùa xuân thôi. Chờ bận xong thời gian này sẽ ở bên cạnh em. Cạn ly. Cheers. Có ai từng tới đây? Mã Tư Xương, hôm nay anh bắt buộc phải nói rõ. Mã Tư Xương, Mã Tư Xương. Hôm nay anh phải nói rõ với em.
Vu oan cho em như vậy là không được. Đúng là gặp ma rồi. Em không quan tâm anh gặp ma hay không. Kỳ lạ quá. Nhất định có người. Anh. Chiều hôm nay có 2 người mẫu lén lén lúc lúc rồi đi luôn. Đến tiền cũng không cần. Liệu có phải là bọn họ không? Tiên sinh xin chào. Như thế này không phù hợp với quy định của khách sạn chúng tôi. Các người là ai? Đại ca, không có nhắc nhở với các người đồ của nhà người khác không được tự ý lấy đi sao? Chúng tôi chỉ là những streamer nhỏ bé. Đại ca, chúng tôi dựa vào khuôn mặt để kiếm cơm. Chúng tôi đúng là có từng tới nhà của anh, nhưng mà chúng tôi được mời tới đó. Đại ca, anh muốn làm gì vậy? Bây giờ là xã hội hòa bình, giết người phải đền mạng đó. Tôi nói đều tại cậu. Đồ đạc ở trong cái hộp đó. Đứng lại. Ông chủ, tôi là người dọn vệ sinh chuyên nghiệp. Lục Tử. Gõ cửa. Ai đó? Trò chơi kết thúc. Đến đây. Tìm ai vậy? Chúng tôi là đoàn vệ sinh thần tượng. Các anh mà gọi là đoàn vệ sinh thần tượng sao? Đổi một người điên rồ khác tới đây đi. Này chàng trai, có nhà có xe có người yêu chưa? Chưa có. Vậy cậu hãy xem cô nương nhà tôi đi. Có phải rất xinh đẹp không? Đi với tôi. Đây là con trai của tôi. Tại sao bà lại kéo nó đi? Đây là con trai của nhà tôi. Được rồi. Mọi người đừng tranh nhau nữa. Anh trai, tìm việc à? Đúng thế, tìm việc. Nhìn khuôn mặt của anh, nhìn dáng dấp này. Này đừng đi.
Lái xe kiểu gì vậy? Bé con, không sao chứ? Mẹ cháu đang ở đâu? Sau này đi qua đường phải chú ý chút. Đừng có chơi đùa nữa biết chưa? Cái đồ biến thái! Anh thả tay ra cho tôi. Tại sao đụng vào con bé? Cái đồ biến thái nhà anh vô liêm sỉ hạ lưu. Vừa rồi rất nguy hiểm. Chiếc xe đó suýt chút nữa đâm vào con bé rồi. Anh và ông chủ của anh đều không phải thứ tốt đẹp gì cả. Là cô, sao nào? Anh sợ rồi chứ gì? Có phải sợ rồi không? Sợ gì chứ? Đừng có giải thích. Tôi không giải thích. Vừa rồi tôi đã cứu đứa bé này. Tôi thấy con bé quá nguy hiểm. Đừng có giải thích với tôi. Sau này cẩn thận chút nhé. Cảm ơn chị đi. Sau này mẹ, anh còn nói nữa à? Tôi nói cho anh biết. Sau này đừng để tôi nhìn thấy anh nữa. Gây chuyện vô cớ. Em thấy buổi họp báo của anh sao mà lộn xộn như vậy chứ? Nhiều người quá. Anh bớt giận. Hay là để em tìm người đi dạy dỗ cô ta? Tôi thấy nha đầu này sớm muộn cũng sẽ gây chuyện thôi. Này chú, đang làm gì thế? Nó cũng có sự sống đấy. Chú cũng quá tàn nhẫn rồi. Tôi mà tàn nhẫn sao? Buổi lễ họp báo của tôi lớn như vậy, bị cháu làm cho rối tung lên. Đây mới gọi là tàn nhẫn. Tôi làm chuyện quan trọng mà. Tôi còn thấy chú ngán đường chuyện của tôi đó. Có lòng yêu thương như vậy, tặng cho cháu đấy. Chú dạy vào nó thành ra thế này. Tôi không cần đâu. Cháu quá ngang bướng. Đàn ông bị cháu dọa cho chạy hết rồi. Trên đời này có đàn ông tốt không chứ? Em gái, em đang ở đâu? Ni Nhi. Anh là ai? Cậu có quan hệ gì với Ngải Giang Minh? Và cậu lại có quan hệ gì với Mã Tư Sương? Người trẻ tuổi, cậu xuất thân từ quân đội phải không? Rốt cuộc anh có mục đích gì? Anh là ai? Cậu xuất thân từ quân đội. Đừng nói nhảm nữa. Rốt cuộc anh là ai? Sao cậu lại biết Ngải Giang Minh? Bảo Đa Nhi. Chỗ các cô có menu không? Không có. Vậy chỗ cô có gì ngon không? Cậu có biết tại sao tôi lại tặng chiếc bình này cho cậu không? Tôi cũng sầu não nhiều năm nay, luôn muốn hỏi. Cái này, trong cái bình này đựng thứ gì? Không khí. Đây chính là không khí rất trong lành, chưa từng bị ô nhiễm của nhiều năm trước. Có mất bao nhiêu tiền bạc cũng không thể mua nổi. Vâng, chúng tôi tuân thủ các tiêu chuẩn quốc tế. Giá tiền gì mà đòi quốc tế chứ? Đến rồi. Lão đại, sao lại cầm thứ này vậy? Đây là cái gì? Đừng đụng vào. Cẩn thận nó cắn tay cậu đó. Còn biết cắn người à? 3 món cũ. Dạ được, xin chờ một lát. Mang cho tôi 2 chai bia. Nếu như không phải chú cứu tôi thì làm sao hôm nay có cơ hội ngồi đây ăn lẩu với chú? Đó là do tiểu tử cầu mạng lớn. Tiếc nuối duy nhất của tôi chính là không thể cứu hết mọi người ra được. Hy vọng con bé, người ở hiền sẽ gặp lành. Alo. Người anh em của tôi, cậu ta đang ở bên kia. Có buổi tụ tập ăn uống, tôi đi qua một lát. Bạn học đến đây. Hãy nhớ, xử lý tra nam. Đồ ngốc.
Sau này chị sẽ chăm sóc em. Sau khi tôi xuất ngũ, chính phủ có sắp xếp công việc cho tôi. Nhưng mà tôi đã từ bỏ. Chú Bảo. Bảo Đa Nhi, hay là cậu tới cho tôi làm đi. Công việc ở chỗ tôi khá linh hoạt. Cảm ơn chú. Mấy Ly, chắc là gặp phải chuyện đau lòng gì rồi. Con cái nhà ai vậy chứ? Uống thành ra thế này, quay lại rồi. Để tôi. Không sao chứ? Mọi người đừng xem nữa. Không sao, uống say thôi. Đứng lên đi. Qua đây. Đừng đụng vào tôi, cầu xin anh, tôi muốn đi tìm mẹ tôi. Cô tự tỉnh rượu đi, tôi không quản cô nữa, tôi đi đây. Đại ngốc. Ôm đại ngốc của tôi. Được rồi. Thôi vậy, gặp phải cô coi như tôi đang đuổi. Tại sao? Làm gì vậy? Cẩn thận. Này. Này. Đừng mà. Đừng có cử động. Nóng chết đi được. Này, điều hòa, nóng. Cứu mạng với. Cố lên, anh Lục cố lên. Tôi còn không đánh được anh sao? Một tay của tôi là được. Cố lên. Nào, anh làm đi. Cố lên. Lần sau tôi sẽ xử lý anh. Theo suy đoán của tôi, cậu là quân nhân. Cố lên. Mời. Qua đây. Chậm thôi. Cẩn thận dây chuyền của tôi. Đêm hôm qua, khi tôi uống say,
Anh có nhân cơ hội. Tôi thấy cô uống say. Ôm cô. Ôm gì mà ôm? Anh. Nói. Tôi nói. Tôi nhớ ra rồi. Lúc đó cô uống say, tôi liền kéo cô lên giường. Sau đó tôi liền nhìn. Nhìn gì mà nhìn? Tra nam. Tôi nhìn chân. Chân gì mà chân? Cái này. Anh là giả ngốc hay ngốc thật? Vỗ tay vì tình yêu. Anh không biết có ý gì. Không phải anh vẫn còn trinh đấy chứ? Tôi dùng những cách đảm bảo. Tôi không có. Tôi và cô chắc chắn không có. Không có. Được rồi. Đàn ông thì có nhân cách gì chứ? Sao nào? Anh muốn tán tỉnh tôi. Mau lái đi, không được để hắn ta trốn thoát. Nhanh lên, tăng tốc. Đại ca, đúng là ăn hại mà. Chắc là thoát rồi. Sau này phải làm sao? Cũng tới lúc rồi. Mệt chết tôi rồi. Ôi, cháu hùng hùng hổ hổ lại đi cứu ai khỏi nguy hiểm thế? Nói quá đúng. Tôi đây là đang thay trời hành đạo. Sao nào? Trạng thái không đúng lắm. Bà dì đến sao? Tôi cảm thấy bao nhiêu năm nay có thể cháu hiểu nhầm cha của cháu rồi. Năm đó tôi và cha của cháu thực hiện nghiên cứu khoa học tiên tiến. Đó là khoa học tiên tiến nhất trong lĩnh vực môi trường. Chúng ta sắp thành công. Thì cha của cháu không đồng ý mở rộng. Còn về tai nạn xe đó và mẹ của cháu, lão Mã, chú gọi tôi về để nói chuyện này sao? Vậy thì tôi đi đây. Tôi và cha của cháu năm đó nghiên cứu về hạng mục này đã trải qua sống chết. Vậy nên tôi nhất định sẽ tiến hành nó đến cùng. Nhưng ai ngờ được 2 ngày trước ở trong nhà đột nhiên có một tên trộm lẻn vào. Những thứ khác hắn ta không lấy, đặc biệt lấy cắp phần kỹ thuật cốt lõi mang đi.
Tôi cảm thấy liệu có liên quan gì đến chuyện năm đó của cha cháu không? Xin lỗi. Sắp tới anh sẽ phải rời đi một thời gian. Trước đây anh luôn muốn em phải hiểu cho anh. Bây giờ lại nói lời xin lỗi với em. Có phải em đã nghe chán rồi không? Quan tới cha của con không? Chú cầu xin cháu, có thể giúp chú tìm lại nó được không? Bận. Anh chỉ biết bận. Hôm nay là sinh nhật của Gia Gia. Không phải là đến sinh nhật của con gái anh cũng quên đó chứ. Tôi hỏi anh, có phải anh đã có người phụ nữ khác ở bên ngoài hay không? Rốt cuộc cha là người như thế nào? Nhìn đây có vẻ như không có tiền ý đâu. Ai đó, đều chú ý một chút. Tuyên bố một chuyện, bắt đầu từ bây giờ. Nơi này đã bị chúng tôi thu mua lại rồi. Đây là hợp đồng mua bán. Đây là... Anh bị làm sao vậy chứ? Thế đạo gì thế này? À, cái ngốc cũng có thể làm đại ca rồi à? Hai... Hình như không quen. Nếu không quen thì hôm nay tôi sẽ để cho anh được biết. Hả? À đúng. Bắt đầu từ bây giờ, tất cả những gì của các anh ở đây đều thuộc quyền sở hữu của bà chủ Ngải Gia chúng tôi. Tôi là luật sư ủy thác công ty. Đây là hợp đồng, có hiệu lực pháp luật đây nhé. Lão đại, cẩn thận bị lừa. Hôm nay là ngày đầu tiên tôi đến tiếp quản. Các điều khoản trong hợp đồng này còn cần phải xác nhận lại. Không cần xác nhận. Bây giờ tôi cho anh 3 con đường. Thứ nhất, gọi tôi là bà chủ. Thứ hai, trả tiền. Thứ ba, cút. Bao gồm cả anh.
Một đám tặc. Tiên nữ tỷ tỷ, uống nước đi. Cô xinh đẹp như thế này, nhất định không được tức giận đâu. Chiếc xe ghẻ này, bán đi cho tôi. Ban ngày ban mặt. Cô muốn ép buôn ép bán à? Đây đâu phải ban ngày ban mặt. Đây là thứ mà các anh em của tôi dựa vào để kiếm cơm. Ai đụng vào thử xem. Mánh khóe vặt vãnh. Thả anh ấy xuống. Đám người các anh, tôi và các anh em sẽ không tay các người đâu. Các anh em lên cho tôi. Anh vẫn nên đi tìm người biết võ thì hơn. Chúng ta đi. Quay lại. Các anh có chút đạo đức nghề nghiệp không vậy? Các cô là đang mua mạng người có phải không? Còn có vương pháp không? Ngoạn mệnh. Luật sư tên là Ngoạn Mệnh. Nào, tránh ra. Lại tiếp à? Bỏ ra, anh đau tôi rồi. Bị ổi vô sĩ hạ lưu. Chờ chút, tôi nghe điện thoại đã. Alo. Alo, Bảo Đan Nhi, chỗ cậu thế nào rồi? Hôm nay chỗ tôi sẽ ra chuyện lớn rồi. Có một người đến đây, muốn chiếm đoạt địa bàn của chúng tôi. Đây là một âm mưu. Đừng dây dưa với bọn chúng. Này, trước khi tôi chưa điều tra rõ ràng thì các cô đừng có làm bậy. Tôi sẽ cho các cô một lời giải thích. Lão đại, sao để hắn ta đi như vậy chứ? Anh có ngăn được lại không? Chụp ảnh, được. Này, không phải chụp tôi, là chụp đồ của anh ta. Không nói sớm. Ngu chết được. Anh nói xem, bát cơm của chúng ta mất rồi. Sau này phải làm sao chứ? Việc cấp bách là phải tìm hiểu rõ chuyện này. Anh thử thêm mấy lần đi. Anh không phải là tài năng công nghệ cao sao? Muốn chơi với tôi?大哥，今天咱家家表现的可真不错，好家伙，搞得鸡飞狗跳的。吴越，你呀，真是跟错人喽。我这次过来就是跟你打声招呼，他还没死，做了贼，偷走了我的东西，他真是迂腐，无药可救啊！你这么爱他，我会尽快的找到他和你团聚。快点开，别给我跟丢了！好，爸，我可是江湖人称歌乐山车神。师傅哥，给他们玩！Phanh xe. Không phanh được rồi.
Có bao nhiêu hạt sương mù chứ? Sao làm được nhỉ? Đúng là kỳ tích của nhân loại. Người đánh giò số 1, anh cho rằng đó chỉ là hư danh thôi sao? Vừa rồi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Người đó là ai? Chú có chuyện gì đang giấu tôi sao? Tên ngốc này sao lại ở đây nhỉ? Người bên cạnh là ai? Hai người này có vấn đề. Tấm tiếp theo, tấm tiếp theo. Đại ca, anh còn đang nghĩ gì vậy? Ngày chúng ta sung sướng sắp tới rồi. Thời cơ tốt như thế này không thể bỏ lỡ. Anh nhìn xem anh có gì, còn tôi có gì chứ? Tần Thủy Hoàng xây dựng trường thành, chết trăm vạn người. Lý tưởng ban đầu của chúng ta đi đâu rồi? Anh là đồ điên. Bạn học cũ à? Không ngờ anh thật sự nghiên cứu thành công ánh sáng sương mù. Tôi sẽ để cho anh nếm thử chiến thuật ác chủ bài của tôi. Ni Nhi, chào buổi sáng. Nhất định là đang nằm mơ. Dậy rồi à? Nữ lưu manh. Nếu cô muốn đòi nợ thì cũng phải chờ cho tôi tỉnh ngủ chứ. Đúng rồi. Sắc mặt của anh ngày hôm nay rất tốt, rất đẹp trai. Tôi còn có việc, đi trước đây. Khốn kiếp. Chậm thôi. Đừng hét, đừng hét. Làm gì vậy? Đừng có sờ soạng. Vướng vào tôi rồi. Cô muốn lấy tay ra, lấy tay ra. Cô hãy lấy tay ra đi. Này. Này. Ôi trời ơi. Thế này cũng quá dương trà rồi đó. Đau lòng quá thôi. Người anh em. Đừng cử động, đừng cử động, đừng cử động. Tránh ra. Eo của tôi. Cấn chết được. Đây là cái gì? Đây là chắc là anh Lục. Anh ấy đập vào. Này này này. Cô đang lục cái gì vậy? Thứ này cô không được đụng vào. Không lẽ trong này có bí mật không thể nói cho người khác biết? Đây là đồ dùng cá nhân của tôi. Anh còn có riêng tư sao? Tôi cứ phải xem. Này. Cô nói có lý không vậy chứ? Tôi chính là không cho theo luật đấy. Chột dạ đâu đúng không? Theo dõi tôi là đi cùng cô, đưa cô về nhà. Tránh ra, đừng giận nữa. Muốn lấy lòng tôi đúng không? Rất đơn giản. Đường hộp đó cho tôi là được. Nghe thấy chưa? Anh nhìn xem cái đùi kia là gì? Anh Thạch Đầu. Thì ra anh thích kiểu dạng đó à? Anh quay lại đây cho tôi. Ôi trời. Thế này thì dê cỡ nào chứ? Cái thứ thấy đùi thì quên nghĩa.
Anh Thạch Đầu, anh xem. Đeo vào à? Thật sự không tồi đâu. Màu sắc này giống với nội tâm sao? Này, cái làm gì vậy? Thế là chuyện bao đồng sao? Người ta không quen anh. Dám đánh lao đại của tao à? Mày đi chết đi. Ai dám đụng vào người của tôi? Cảm ơn. Nếu anh chết đi rồi, tôi tìm ai để đòi nợ chứ? Tiếu Lâm, Võ Đan, Quyền Anh Đỏ. Chủ nhân, mời uống cà phê. Chủ nhân. Xin lỗi. Tôi cũng quá vụng về rồi. Xin lỗi nhé. Xin lỗi. Cô làm gì vậy? Tôi cược với anh. Làm gì vậy? Ôi chao, anh luôn chê tôi phiền phức mà. Nếu như anh thắng cược thì sau này tôi sẽ không tới làm phiền anh nữa. Thì tốt biết bao. Nếu như cô thắng thì sao? Thì hãy đi xem một thứ cùng với tôi. Nhìn thứ gì? Anh hãy cược cùng tôi đi. Có cược không? Được, tôi cược. Ly cà phê nào không bỏ đường? Ly này. Cạn. Ngọt quá. Đắng quá. Tôi thắng rồi. Cô muốn xem thứ gì? Chính là cùng tôi xem chiếc hộp đó. Hộp? Không được. Nhất quyết không được xem. Anh là một quân nhân. Quân nhân đã nói là phải làm. Mặt mũi của quân nhân đều bị anh làm mất hết rồi. Tất cả hộp đều ở đây rồi. Cái nào là cái cô muốn xem? Thật biết giả bộ. Này, nhìn xem cái này. Có từng nhìn thấy không? Chưa từng nhìn thấy. Nhìn kỹ vào. Nhìn kỹ rồi. Chưa từng nhìn thấy. Anh là đồ xấu xa. Đôi chín. Không cần. Bên ngoài có người. Người đẹp. Anh là nhìn bài của tôi. Hôm nay tôi không cho anh chết khó coi thì tôi không phải là Gia Gia. Đại ca, làm tốt lắm. Gia Lăng Giang làm gì vậy? Câu cá. Đi theo tôi bao nhiêu năm mà không có chút tiến bộ. Là cho cá ăn hay là câu cá? Xem sau này cậu thực hiện như thế nào thôi. Dạ vâng đại ca, anh yên tâm. Music, no problem. Nhà vệ sinh bật đèn. Tìm. Cẩn thận người bên cạnh cô. Bọn họ đang lợi dụng cô. 3 con 2. Bên ngoài có người thật đấy. Mau chóng ngồi xuống. Mau ra bài của anh đi. Không chơi nữa. Quay lại.
Anh Thạch Đầu, kiếp sau tôi nhất định sẽ làm người thành phố. Anh xem mỗi ngày của chúng ta, dậy còn sớm hơn gà, ngủ còn muộn hơn cả Tiểu Bạch. Số khổ. Được rồi người anh em, đừng than vãn nữa. Mà thì đã làm sao chứ? Người dân lao động vinh quang. Anh Thạch Đầu, cái vệt đen xì ở trên đùi của anh là cái gì vậy? Để tôi xem nào. Này này, đây là cái gì vậy? Vết bớt. Trong gia tộc của tôi, không phải chỉ có mình tôi có đâu. Em gái tôi cũng có một vết bớt như vậy. À, tôi nhớ ra rồi, trước đây anh từng nói, chờ sau khi chúng ta tìm thấy em gái của anh, chúng ta nhất định sẽ mời cô ấy ăn thật nhiều hạt dẻ. Anh ra tay nhẹ chút, người của mình mà. Thả cô ấy ra. Là người của mình. Lời tôi nói không nghe nữa phải không? Việc của tôi đều bị làm hỏng trong tay của hai cậu rồi. Là hắn ta đấy. Đại ca, tiếp theo phải làm sao đây? Này, đến ăn cơm sáng cùng với chú đi. Không phải nhà nước đã ủng hộ việc tiết kiệm sao? Bữa sáng của chú phong phú quá đấy. Đang làm công việc nghiên cứu khoa học, phải ăn tốt một chút thì mới có thể cống hiến cho đất nước được. Có người muốn chơi tôi. Có chuyện này sao? Vậy tên dựng âm mưu ở phía sau đã xuất hiện rồi. Có biết là ai không? Là anh sao? Anh? Không phải tôi. Là cậu sao? Không phải tôi đâu. Sao có thể là cậu ta được chứ? Giúp chúng tôi rót cốc nước. Dạ dạ, tôi vẫn nên khuyên cháu đừng đi nữa. Đừng đến chỗ đám người vô dụng đó nữa. Tôi và cha của cháu là anh em tốt như vậy. Sau này sẽ cho tôi điều tra. Đám người đó không phải là vô dụng, là cao thủ. Cao thủ gì chứ? Người không thể nhìn bề ngoài được. Chuyện này tôi nhất định sẽ điều tra tới cùng. Chú không mong muốn cháu mạo hiểm đâu nhé. Anh nói tôi thế này, có sức hút đối với đàn ông không nhỉ? Anh nhìn tôi.
Có. Có phải cô muốn nói với tôi chuyện gì không? Anh nghĩ gì vậy chứ? Tôi sẽ cho anh nếm thử tuyệt chiêu trong 36 kế. Anh muốn cùng em vào Nam ra Bắc, đạp gió rẽ sóng, tung hoành đến chân trời góc bể. Anh không phải là không cần mạng đó sao? Nữ thần của tôi quản nổi sao? Này, tránh ra. Tránh ra. Nữ thần làm ra như này sao phải khổ thế chứ? Này. Gia Gia, muộn như vậy còn gọi điện thoại. Có vấn đề. Nghe đi. Đừng nghe nữa. Ăn cơm. Anh không nghe tôi nghe nhé. Alo, Thạch Đầu. Anh nghe đi. Ống nước tôi bị hỏng rồi. Alo. Anh xem. Không sao. Nhanh lên. Nóng quá. Sửa xong rồi. Nóng quá đi. Nóng chết được. Đúng là nóng thật. Chóng cả mặt. Bật quạt số to nhất đi. Có phải anh khát rồi không? Tôi đi rót cho anh cốc nước nhé. Uống chút nước đi. Cô cũng thích ăn hạt dẻ à? Ừ, thơm hạt dẻ. Này, cảm ơn. Lúc cô ăn hạt dẻ có nhớ tới chuyện gì của trước đây không? Quê của cô ở đâu? Này tôi nói với anh. Đột nhiên nhớ ra tôi còn có việc. Quê của cô ở đâu vậy? Tôi thật sự có việc. Hay là chúng ta nói chuyện sau nhé. Có chuyện gì vậy? Lần sau tôi sẽ tìm anh sau. Ngày mai tôi tới tìm cô nhé. Bye bye.
Đại ca à? Đại ca? Đại tỷ à? Đều là người trong giang hồ, đừng chơi kiểu này sẽ mất mạng đấy. Đại tỷ à? Tại sao anh 5 lần 7 lượt giám sát tôi? Gia Gia đúng không? Là người của mình mà. Đêm hôm đó là các người phải không? Đêm hôm đó tôi cùng với chú của cô ở cùng nhau. Tôi còn chưa nói là hôm nào mà. Là chú của tôi sao? Nói hay không nói? Tôi thật sự không biết gì hết. Thật đấy, tôi không biết gì hết cả. Gia Gia cô làm gì vậy? Cô cho như vậy sẽ xảy ra án mạng đấy. Tôi cho anh thêm một cơ hội. Tôi thật sự không biết. Có nói không? Giữa hai người còn có trò mèo gì nữa? Nói. Gia Gia, mặt của cô bị làm sao vậy? Mặt cháu sao thế? Thứ mà chú cần tôi tìm thấy rồi. Thật sao? Đang ở đâu vậy? Chú, đừng vội mà. Khi nào thích hợp tôi sẽ đưa cho chú. Em lên trước đi. Em gái, anh trai mang hạt dẻ đến cho em đây. Hạt dẻ quê nhà. Ni Nhi. Tôi luôn không chơi theo luật. Chú không hiểu tôi sao? Cho cháu xem thứ này. Có biết đây là gì không? Đá vụn. Không sai. Nó chính là một hòn đá vụn màu đen. Tuy nhiên, nó cũng chính là các hạt sương mù ngưng động lại trong không khí kết thành. Trong tương lai sắp tới, chú sắp có một phát minh khoa học công bố với thế giới. Chúc mừng chú. Sắp có sông Hỷ Lâm Môn rồi. Tôi là cái người không cần tính mạng đó sao? Không phải anh luôn thích Gia Gia sao? Chuyện này còn phải nói à? Người trên trái đất đều biết. Bây giờ cơ hội của anh đến rồi. Đầu giường ánh trăng chiếu rọi. Sông lớn chảy về phía đông. Lão đại, anh sao rồi? Vẫn ổn chứ? Cô lợi hại hơn tôi. Đây là gì vậy? Thật ngại quá. Nơi này không được phép vào. Nơi này là khu vực dạy riêng. Xin mời đi theo hướng này. Đều là anh em tốt. Như thế không tốt. Làm gì với người anh em? Như thế không thích hợp đâu. Người anh em tốt nghĩ khí chút được không? Như thế thật sự không thích hợp đâu. Mời đi bên này.
Người anh em biết sai để sửa. Anh Mã Sương. Sao thế? Ai đó? Người trẻ tuổi. Cậu chèn vào lõi của tôi rồi. Được, đi đây. Cô gái, nơi này không phải là nơi mà cô nên tới đâu. Tiên sinh, Phương thức tán gái của anh quá trực tiếp rồi đấy. Đối với người đẹp, anh chưa từng biết dùng thủ đoạn, chỉ có chân thành. Tiếc là... Tiến sĩ Mã. Khi nào thì anh có thể tiết lộ và thể hiện thành quả của anh? Nghe nói anh sắp mở cuộc họp báo rồi, có phải là thật không? Ở trong buổi họp báo, anh nói sương mù sẽ gây hại cho sự sống của con người. Khi nào thì sẽ thể hiện cho chúng tôi biết? Tiến sĩ Mã, các vị xin hãy nghe tôi nói. Xin mọi người hãy yên tâm. Tôi nhất định sẽ trả lời cho các vị một cách vừa ý nhất, có được không? Cảm ơn mọi người, cảm ơn. Tiến sĩ Mã, nghe nói anh là chồng và vợ trẻ. Đây có phải là vợ đầu của anh không? Hay là xin hãy trả lời. Còn có một vấn đề, cô ta là tiểu tam kế vị phải không? Vợ của anh sẽ quay về sáng sớm sao? Nghe tôi nói, những câu hỏi không liên quan đến công nghệ khoa học sẽ không trả lời toàn bộ. Tiến sĩ Mã. Hai dòng sông giao nhau, uyển chuyển như đồng đang bơi. Thật là một thành phố núi xinh đẹp. Nơi này sẽ xảy ra rất nhiều câu chuyện. Đã tới lúc giải quyết những chuyện cũ rồi. Em gái Nhi Ni. Nhớ người thân rồi sao? Bảo Đan Tử, có một chuyện tới lúc nói cho cậu biết rồi. Có liên quan đến tôi của nhiều năm trước. Cậu có biết vì sao chú lại trở thành dáng vẻ như bây giờ không? Có một chuyện em muốn nhờ anh giúp. Ở này, không được. Không được. Chờ chút. Chờ cái gì nữa? Chờ chút hãy hôn. Em có thể cho anh một chuyện không? Tìm thứ này có được hay không? Anh đang đùa với em đấy à? Không phải. Em đừng làm loạn. Anh còn xấu hổ à? Không phải, chuyện này không liên quan gì đến xấu hổ. Em biết không, chỉ dễ nhìn thôi chứ không dùng được. Hành lậu à, phải không? Ai là hành lậu chứ? Tôi không cần chứng minh cho cô thấy, xấu hổ gì chứ. Đến đi, đừng. Thế này không tốt đâu, không tốt. Tôi không thể để mất thân được, không thể.
Cảnh đêm thật là đẹp. Nói nhỏ thôi, nói nhỏ thôi. Dòng sông xinh đẹp quá. Đại ca, không có phát hiện. Hay là tôi sẽ đi tìm ở các nơi khác xem sao. Vết thương trên mặt bị sao vậy? Ni Nhi, mở cửa. Ni Nhi, con bé đi đâu rồi chứ? Xin chào mọi người, tôi là phóng viên tại hiện trường Trần Phong. Bây giờ tôi đang đứng ở đại sảnh Kim Sắc. Ánh sáng sương mù do tiến sĩ Mã sau nhiều năm miệt mài nghiên cứu đã chuẩn bị gặp mặt cùng mọi người. Tiến sĩ Mã luôn đi đầu trong nghiên cứu khoa học về kiểm soát sương mù, ánh sáng sương mù. Liệu có thể khiến cho trẻ em một lần nữa được nhìn thấy bầu trời xanh không? Có thể mang lại hy vọng cho chúng ta không? Sương mù là một chất không thể nhìn thấy bằng mắt thường. Hôm nay sẽ để cho mọi người được mở mang tầm mắt. Tôi là phóng viên Trần Phong, tôi sẽ ở hiện trường đưa tin trực tiếp. Tiến sĩ Mã, mọi người đều rất mong chờ. Anh có gì muốn nói không tiến sĩ Mã? Tiến sĩ Mã, tôi là phóng viên Tiểu Liên. Là thật sao tiến sĩ Mã? Lần này mọi người đều rất mong chờ. Anh có bao nhiêu lòng tin? Tiến sĩ Mã, anh có gì muốn nói không? Mọi người sẽ yên tâm, tôi sẽ cho mọi người một câu trả lời thật vừa ý. Xin anh hãy trả lời đi, tiến sĩ Mã, tiến sĩ Mã. Xem mày hôm nay sẽ chết như thế nào. Sau đây xin mời tiến sĩ Mã vào hội trường. Xin chào mọi người. Các vị đang ngồi ở dưới đây, có bao nhiêu người biết được cái gì là sương mù không? Có hiểu không? Lão đại, sao thế? Sao rồi? Tất cả đã chuẩn bị xong, chỉ chờ để nhấn phím Enter thôi. Vốn sinh ra cùng chung một góc, sao lại đốt nhau ác liệt như vậy? Chẳng phải là dục vọng quá lớn sao? Cũng chính là chúng ta thường nói, tôi rất hiểu anh ta. Anh ta chính là người chưa đạt được mục đích thì sẽ không từ thủ đoạn. Vậy Gia Gia chẳng phải sẽ gặp nguy hiểm sao? Ánh sáng sương mù hay một phát minh này có thể trả lại cho mọi người một bầu trời xanh. Mời mọi người hãy xem. Đây chính là hạt sương mù, vật ngưng tụ. Đây là âm mưu. Cô đừng có tin hắn ta. Hôm nay chúng ta nhất định phải khiến hắn ta lộ ra nguyên hình. Nhanh lên, dọa chết tôi rồi. Lão đại, cô xem cái này đi. Tôi cầm. Quả nhiên đúng. Ba.
Lão đại, chúng ta đã tìm 3 vòng rồi, cũng không thấy ba của cô. Nhanh lên, đừng để chậm trễ. Gia Gia, tôi đã cẩn thận tỉ mỉ nuôi dưỡng cháu lớn lần này. Nực cười, không phải vì ông tôi có mất đi ba của tôi không? Không phải vì ông tôi cần ông chăm sóc sao? Cháu đừng ép ta, ông luôn lừa dối tôi. Lợi dụng lòng tin của tôi đối với ông, coi tôi như họng súng. Bây giờ vì mục đích của bản thân ông lại bắt ba tôi lại. Ông có còn chút nhân tính nào không? Đừng làm bậy, đừng làm bậy. Tránh ra. Hôm nay, hoặc là ông giết chết tôi. Nếu không, tôi không những sẽ cứu ba tôi ra, mà tôi còn khiến cho ông mất đi tất cả. Video của tôi đâu? Ông mà cũng có lúc sợ sao? Gia Gia. Alo. Ông là ai? Điện thoại của Gia Gia tại sao lại ở trong tay ông? Đưa cho tôi. Đại ca, vẫn khỏe chứ? Từ khi cậu làm những chuyện khốn kiếp đó thì chúng ta đã không có quan hệ gì nữa rồi. Nhạn đi qua để lại tiếng hót, người đi qua để lại tên. Cậu theo đuổi những thứ vô danh hão huyền đó thật sự quan trọng với cậu như vậy sao? Đại ca, đừng nói gì nữa. Hãy đưa đồ mà tôi cần ra đây. Ngày mai chúng ta gặp nhau nhé. Alo. Alo. Ai đó? Hắn ta là ai? Chú. Rốt cuộc khi nào chú mới nói hết sự thật cho tôi biết? Cháu đó khiến tôi quá thất vọng rồi. Sao nào? Ông sợ rồi sao? Vậy thì tôi sẽ để cho cháu cảm nhận một chút cảm giác mà năm đó ba của cháu cảm nhận. Lão đại. Mã Tư Xương, hãy thả con gái tôi ra. Thứ mà cậu muốn đang ở đây. Hãy thả con gái tôi ra. Mã Tư Xương, cậu hãy thả con gái tôi ra. Dự Quang Minh. À không. Ngải Giang Minh. Cho dù anh có thay đổi hình dạng, tôi cũng vẫn sẽ nhận ra anh. Thứ mà cậu cần đang ở đây. Thành quả khoa học của ánh sáng sương mù. Đưa cho tôi, chờ chút. Chuyện của hai chúng ta tự giải quyết. Cậu hãy thả mọi người ra trước. Nếu không, đường hồng có ai có được nó. Được, tôi thả người. Anh hãy đưa kỹ thuật cho tôi. Gia Gia, con yên tâm. Ba sẽ không để cho con gặp chuyện đâu. Gia Gia, ngoan ngoãn chút. Vật ngưng tụ của sương mù này có phải là thành quả của ánh sáng sương mù không? Thật là đáng buồn. Cậu là một chuyên gia nghiên cứu môi trường xuất sắc trong mắt mọi người. Đến phân tử hạt này ngưng tụ như thế nào còn không biết. Tôi không cần phải biết. Tôi có kỹ thuật của anh thì đã giải quyết được tất cả rồi. Đuổi theo. Đi, bên này. Cậu có biết đây là thứ gì không? Không phải anh mang mấy cái bình khí gió này đến lừa tôi đấy chứ? Thứ ở trong này là vô giá đấy. Thôi đi, đừng có cố làm ra vẻ huyền bí nữa. Đây chính là không khí trong lành. Cho dù cậu có dùng công nghệ tốt đến đâu thì cũng không thể tìm lại được nó. Được rồi, hãy giao ánh sáng sương mù cho tôi. Cậu sai rồi, tôi cũng sai rồi. Mã Từ Xương, cậu có biết chìa khóa để kiểm soát sương mù là gì không? Là công nghệ cốt lõi kiểm soát sương mù. Sai rồi. Người là mỗi con người trong chúng ta.
Hạng mục kỹ thuật này chỉ có thể ngưng tụ sương mù ở phạm vi nhỏ. Nó ngưng tụ sương mù với tốc độ thấp hơn nhiều so với tốc độ tạo ra sương mù của con người chúng ta. Được rồi, đừng nói nhiều đạo lý với tôi như vậy. Để giải quyết căn bản vấn đề sương mù, còn phụ thuộc vào ý thức bảo vệ môi trường và hành động thực tế của mỗi chúng ta. Chúng ta nên biết ơn mẹ thiên nhiên. Tôi đều hiểu, anh cũng là chuyên gia khoa học. Hai chúng ta cùng nhau nghiên cứu ra ánh sáng sương mù. Nó sẽ mang lại bầu trời sáng cho toàn thế giới. Tư Mã Xương, cậu bị điên rồi. Sự ích kỷ và phù phiếm trơ trẽn của cậu làm thối nát đi toàn bộ nhân tính của cậu. Tôi có người anh em như cậu chính là sự sỉ nhục lớn nhất của đời tôi. Cậu thả tôi ra. Được rồi, tôi có thể khiến cho anh chết lần một, thì cũng có thể khiến cho anh chết lần hai. Mã Tư Xương, Mã Tư Xương. Ông nội, xin lỗi, là con trách nhầm ông ấy rồi. Con sẽ mang tinh thần quân đội tứ xuyên của ông năm đó đi cứu con trai của ông. Cứ làm theo ý của anh đi. Được rồi, tôi sẽ chờ tin tốt của anh. Michael, em không thể đang đi mạo hiểm được. Đồ đâu? Tôi cùng với em gái của tôi đi cứu người thân. Anh là một quân nhân, làm sao có thể tham gia đánh nhau được chứ? Đảng dạy bảo chúng ta không được làm chuyện trái pháp luật. Không phải tôi đi đánh nhau. Đại ca, ông không còn đường để trốn thoát đâu. Ba của cháu năm đó không đấu lại được tôi, cháu cũng không được. Có biết tôi là ai không? Ba tôi đâu? Tôi dẫn cháu đi tìm ba của cháu, được không? Tôi không đánh nhau. Tôi là đi cùng với em gái của tôi cứu người nhà của tôi. Tôi luôn bận rộn với việc nghiên cứu khoa học, càng không có thời gian chăm sóc gia đình này. Hành vi này của cô là gian lận hợp đồng. Sau khi xác nhận là phải ngồi tù đó, cô biết không? Ông có còn chút tình người nào không? Chú, nắm chắc lấy tôi. Mau ném vali đi, nắm chắc lấy tôi. Đây là tính mạng của tôi. Gieo nhân nào gặp quả nấy. Chú, hãy sống thật tốt. Chú, chú. Quá bướng bỉnh. Đàn ông tốt đều bị cháu dọa cho chạy đi cả rồi. Bà gì đến rồi sao? Thế này mà cũng bị cháu nhìn ra được à? Nhóc con quá thông minh. Nào, lên đi.
Em gái của tôi sẽ bị kết án sao? Con bé không sao chứ? Chẩn đoán sơ bộ của chúng tôi, nốt ruồi đen này của anh đã chuyển thành khối u ác tính, không thể kéo dài được nữa. Nếu không sẽ có nguy hiểm đến tính mạng. Cảm ơn cô mời tôi ăn cơm. Khách sáo gì chứ? Có thể thời gian tới tôi sẽ rời khỏi nơi này. Tại sao? Thế giới rộng lớn như vậy, tôi muốn đi ngắm nhìn. Anh định đi chơi ở đâu? Tôi có thể đưa anh đi. Tôi biết rất nhiều nơi, như Argentina, Brazil, Italia. Chiếc hộp này không phải cô luôn muốn có sao? Bây giờ tôi giao nó cho cô. Cô hãy giữ gìn nó cẩn thận. Không phải anh luôn nói đây là đồ cá nhân của anh sao? Bây giờ anh cầm lấy. Bảo vệ tốt cho bản thân. Anh Thạch Đầu, thật ra tôi luôn muốn nói với anh một chuyện. Tôi còn có việc. Thật ra tôi đi trước đây. Anh Thạch Đầu. Bảo trọng. Ni Nhi, trong trận động đất anh không thể bảo vệ tốt được cho em, đánh mất em. Bao nhiêu năm nay, trong lòng anh luôn rất áy náy, luôn đi tìm em. Ba mẹ đã không còn nữa, mong ước lớn nhất của anh là tìm được em. Cho dù dùng hết tính mạng của anh, khi anh biết được em là em gái của anh thật sự không thể tin vào mắt mình. Cô gái hoạt bát, đáng yêu, lương thiện lanh lợi trước mặt này, vậy mà lại là em gái của anh. Cảm ơn vận mệnh đã cho anh gặp lại em một lần nữa, để cho anh lại tiếp tục được làm anh trai của em. Một mình em sống trên thế gian này, thiệt thòi cho em rồi. Không cần biết xảy ra chuyện gì, thì anh đều là anh trai của em. Mật khẩu sổ tiết kiệm là sinh nhật của em. Bảo đản tử, xin xin lỗi. Thạch Đầu.
Thạch đầu, anh là đồ lừa đảo. Tôi còn tưởng anh đã chết rồi. Này, anh không lừa dối em. Ban đầu anh cứ nghĩ anh sắp chết rồi. Vết bớt là hình xăm, ảnh là giả đó. Thật đấy. Lần này tôi không lừa dối anh. Em gái, em đang chơi trò gì vậy? Anh tìm sai người rồi. Em nghe, em hãy nghe anh trai của em nói. Loại chuyện đồ này, đồ ngốc, không đùa được đâu. Em thích anh. Em gái, anh nướng cá, còn có hạt dẻ quê hương, là thứ mà em thích nhất. Mau xuống đây đi. Em gái ruột của anh, đi nào.小猪佩奇心上文，肥仔我是社会人，我超社会的时候，你们还在穿开裆裤。大千世界。哎，我说你小姑娘，你搞咩啊？哎，你会不会骑车啊？温馨的小世界，两个人抬起了肩。